Ok, xin chào em đã quay trở lại video của mình nhá. Thì hôm nay tiếp tục giới thiệu tới anh em một siêu phẩm mới nhất của tháng 10 năm 2023 nhá. Đấy là máy cắt nhôm nội thất lưng hạ lưỡi bằng hơi nhá. Đây anh em, mẫu mới nhất, cải tiến nhất nhá, trên thị trường chưa có anh em ạ. Đây. Lưng hạ bằng hơi. Anh em có thể lên xuống bằng lưỡi cắt này bằng hơi nhá. Anh em không phải xoáy như cái dòng đời cũ nữa anh em ạ. Đây. Đấy, bây giờ mình sẽ tí nữa thì mình sẽ quay video cắt test thực tế cho anh em nhá. Hôm nay bây giờ sẽ giới thiệu trước với anh em này. Hàng vừa mới về, vừa mới đầu hộp nha anh em nhá.